spring, summer, fall and winter dreams. Chào mừng các bạn đến với kênh Hát Kết Nối Ngôn Ngữ Du Lịch và Di Trú. Bài học từ vựng tiếng Hàn, chủ đề tên các môn thể thao. Chúc cu, bóng đá. Nông cu, nông cu. Bê cu, bóng chuyền. Gia cu, bóng chày. Thắc cu, bóng bàn. Sư khi, trượt tuyết. Khô phử, gôn. Su dòng, bơi lội. Bowling, bowling. Yoga, yoga. Cồm tô, kiếm đạo. Taekwondo, taekwondo. Cha chôn co, đạp xe. Tennis, tennis. Sư khê thử, trượt băng. Badminton, cầu lông. Marathon, môn marathon. Jogging, chạy bộ. Giang cung, bắn cung. Dục tô, cử tạ. Thăng cu, bia. Lobby, bóng bầu dục. Chê sử, cờ vua. Nộp bi tùy kỳ, nhảy cao. Các bạn thấy mình phiên âm là cách phát âm là nộp y tùy kỳ, nhưng khi đọc các bạn nhớ đọc nối lên là nộp bi tùy kỳ, nhảy cao. Mình giới thiệu cho các bạn một số cái môn thể thao cơ bản trong tiếng Hàn. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.